Rồi, chúng ta cùng đến với quán sửa xe. Xe này hai em xinh tươi. Mày để tao bơm mày để tao, mày vơ va vơ vẩn đi. Câu để tôi. Thấy gái là bắt đầu là tầm tấp. Thanh niên này bị vợ bắt sống. Rồi, tiếp tục chúng ta đến cặp đôi. Ok rồi, đã rồi, tất cả là lỗi tại anh ấy. Đi đứng thấy vợ ngã chả thèm đỡ gì. Vợ va vơ vẩn đi. Rồi, con vợ nhìn ngứa mắt, đạp cho phát. Rồi, ôi trời ơi, con bò mất chạy này. Đây, đạp em nhỉ. Thôi, bình tĩnh thôi. Chỉ là con bò thế mà, chấp nó làm gì em.